Tuyệt đối đừng dùng pháo hoa đốt super rất nhé. Đây là hiệu quả khi dùng pháo hoa nướng của dừa lớn. Pháo hoa có thể liên tục phóng ra ngọn lửa mạnh. Nướng của dừa đến mức sắp chín luôn rồi. Vậy thì nếu lỡ dùng pháo hoa nướng chai super rất này, có thể đốt thủng chai super rất này không? Không thể nào. Tuyệt đối không thể. Vậy anh em chúng ta có thể đoán trước một chút. Ai nghĩ dùng pháo hoa có thể đốt thủng chai super rất này thì bấm số 1, còn ai nghĩ pháo hoa không đốt thủng được super rất thì bấm số 2, để xem ai có thể đoán đúng nhé. Vậy tiếp theo không nói nhiều nữa, chúng ta mang thằng super rất và pháo hoa đi thử, thí nghiệm một chút xem hiệu quả rốt cuộc như thế nào. À đúng rồi, video này là do một fan tên Quang Đầu Cường bảo tôi review thử. Bạn ấy nói nếu tôi quay video này thì sẽ dùng nắm đấm thắp sáng hết những nút này. Hay thật, nắm đấm này làm sao mà làm được? Vậy tôi thử xem. Tôi làm được ngay một lần. Chắc là vì nắm đấm của tôi khá to nên tôi mới làm được. Nên nắm đấm của các bạn không to bằng tôi. Không biết các bạn có làm được không nhỉ? Ha ha, hơn màn hãy bắt đầu rồi. Ok, pháo hoa đã cháy xong. Chúng ta xem thử chai super rất này bị đốt thành dạng gì rồi. Anh nhìn thế này, hình như chai super rất này không bị đốt đến mức tan chảy hoàn toàn, cũng không bị đốt thủng, hình như chỉ hơi rò rỉ một chút xíu thôi. Xem ra khả năng chịu đốt của chai super rất này cũng khá ghê đó. Các bạn nói đúng không? Chỉ rò chút nước thôi, tổng thể cũng không bị đốt hỏng. Phải nói là chai super rất này cũng khá chắc chắn. Chúng ta có thể thả tim ủng hộ chai super rất này một chút. Đỉnh thật.